Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Cà tím nấu được rất nhiều món ăn. Hôm nay mình sẽ nấu một món cà tím ngon nữa để ăn với cơm. Và chỉ cần một món này thôi là mình đã có một bữa cơm ngon. Làm món này anh chị em và các bạn cần có một trái cà tím. Đây là nửa ký. Ở đây là mè, khoảng 1 muỗng cà phê. Nếu mà ăn chay trường thì anh chị em và các bạn không cần cho tỏi. Còn mình ăn cho khỏe thì mình lấy 1 tép tỏi. Với lại 1 cọng hành lá. Nếu ăn chay trường thì mình cho ngò rí thay cho hành lá. Rồi 1 trái ớt. Gia vị mình có nước tương, giấm rượu hoặc là giấm ăn bình thường cũng được luôn. Rồi đường, tiêu với lại dầu ăn hoặc là dầu mè. Dầu mè này là dầu ép lạnh đó anh chị em và các bạn, nó sẽ thơm. Thành phần nguyên liệu mình khuyên để ở đây. Anh chị em và các bạn mình có thể nhìn lên để chuẩn bị hoặc là có thể thấy bên dưới video trong phần mô tả. Trước tiên là mình lấy một cái nồi, mở lửa lên, sau đó mình cho vào một cái vỉ. Cà mình cắt 2 cái đầu, rồi cho vô hấp. Cái này người ta gọi là chưng cách thủy. Với trái cà mập mập này thì mình hấp trong vòng 15 phút. Nếu mà cà ốm và dài thì khoảng 10 cho đến 12 phút. Hoặc cho đến khi nào anh chị em và các bạn kiểm tra thấy nó mềm là được. Trong lúc hấp cà thì tỏi mình sẽ bằm nhuyễn. Hành lá mình để nguyên cọng. Cái lá hành này thì cắt nhỏ. Thường là người ăn chay trường ta ăn kiêng ngũ vị tân, tức là không cho tỏi, không cho hành. Mình sẽ thay bằng tỏi tây, tức là leeks, nó gọi là hành baro. Ớt thì mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Sốt mình có 1,5 muỗng canh nước tương Maggi. Nước tương Maggi cũng ăn chay được luôn anh chị em và các bạn. 2 muỗng cà phê đường, hoặc là 2/3 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước, 2/3 muỗng canh giấm. Sau đó mình quậy tan rồi nếm lại tùy theo cái độ mặn của nước tương. Nếu ăn mặn hơn thì anh chị em và các bạn có thể cho 2 muỗng canh nước tương cũng được nữa. Và sau 15 phút anh chị em và các bạn thấy cà tím riệm, mình lấy cái đũa làm gì mình thấy nó mềm bên trong á, tức là được rồi. Trái cà lúc này đã chín, cắt đôi, mình mở nó ra nè, nóng lắm á, rồi cắt như vậy để cho nó mở ra. Cắt như vậy cho nó mở ra. Cái này cũng vậy luôn, nhớ đừng cắt đứt cái vỏ, giữ lại khứa những cái đường vậy để chút nữa nó dễ thấm gia vị và nó thẳng trái cà ra. Rồi mình cho vô chảo 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng mình sẽ cho cà vô và lật úp xuống. Chiên ở lửa thật lớn luôn để cho cà không bị ra nước. Và đừng quên lắc chảo để không bị cháy và không bị dính. Kiểm tra coi nó nâu vàng rồi thì lúc đó mình lật lại, giống như cà nướng luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho 1 cọng hành lá này vô nè, chung với lại tỏi luôn. Và nhớ lắc, không thôi là nó sẽ dễ bị cháy. Hoặc là hạ lửa xuống, mình để trên trung bình thôi. Sau khi kiểm tra mình thấy cà bên dưới cũng nâu vàng như vậy rồi, anh chị em và các bạn sẽ lật lại lần nữa.
Mình sẽ chiên ở lửa trung bình để cho cái cà nó rút bớt nước, thì chút nữa mình ăn nó ngon hơn. Nó giống như là thịt chay. Và lúc này mình cho hết cái sốt vô, rồi mở lửa lớn lên, chờ cho sốt cạn. Hoặc là mình có thể nấu lửa trung bình lớn, bếp chính số mình để số 7 thôi. Nấu cho đến khi nào cái sốt này cạn là được. Sau khi cái sốt nó hơi cạn vậy rồi, anh chị em và các bạn lật lại cho nó thấm cái mặt bên đây. Lật lại nè, kiểm tra coi bên dưới nó hết cạn sốt rồi á. Mình cũng có thể lật lại lần nữa. Là mình đã xong, bây giờ cho ra dĩa thôi. Một dĩa cơm nóng, cà tím, ngon chưa? Cà nóng, cơm nóng. Cô bác anh chị em và các bạn thấy món này ngon không nè? Nhớ để lại bình luận bên dưới cho Bình Khuyên biết cảm nhận về món ăn này. Bình Khuyên cảm ơn cô bác anh chị em và các bạn đã xem hết video này và chúc nhà nhà ngon cơm. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.